Vietnam, second fastest growing Asian economy in 2016, Standard Chartered. Forecast of investment channels in Vietnam in 2016. Hello, you're with me, Linh Hương from Hanoi, and welcome to another edition of Bizlline brought to you by VTV International. As usual, we kickstart our show with several headlines in the business and economic scene from the past week. According to an announcement by Standard Chartered Bank on January 27th, Vietnam is predicted to become the second fastest growing economy in Asia this year, just behind India. The bank also raised its expectation for Vietnam's GDP growth to 6.9%, 0.3% higher than its previous figure. Particularly, consumption is expected to rise significantly, making the largest contribution to national economic growth. Meanwhile, net exports are expected to level off this year. According to the Ministry of Planning and Investment, total foreign investments into Vietnam exceeded $1.33 billion in January, rising by 101% compared to the same period last year. The country has granted investment certificates to 127 projects by foreign investors, with a total investment of $1.01 billion, a year-on-year increase of 158%. Meanwhile, 56 foreign projects also raised their capital, totaling $323 million. The Consumer Price Index, or CPI, for Hanoi this month rose by 0.12% against the previous month, while the figure in Ho Chi Minh City dropped 0.03% from a month earlier. The increase of CPI in Hanoi was due to the high demand for Tet holiday in February. The price of food surged 0.27% compared to the previous month, as local businesses stocked goods to sell for the Tet holiday. The Vietnam Institute for Economic and Policy Research on January 26th claimed the exchange rate may vary between 3% and 4% in 2016. Their newly released report also said that the State Bank of Vietnam has successfully replaced a fixed rate with a daily reference rate to avoid significant variations. However, the institute also forecasted that this year could see potential crisis from emerging markets and the increased interest rates by the U.S. Federal Reserve, which could see the U.S. dollar strengthen. The real estate market in 2016 is expected to thrive even more than in 2015, according to a report from the Vietnam National Real Estate Association. Accordingly, real estate prices are projected to rise by 5 to 10%. The prediction is based on the positive outlook of the economy and the returns of many investors, along with the impacts of the amended law on housing and the law on real estate business. The rise of interest rates by the State Bank of Vietnam will also add heat to the real estate sector. Regarding market segments, average and above average home prices are predicted to dominate the market. Cold weather has severely hindered cross-border trade in many regions in Vietnam. Agriculture export to China was stuck in Lang Son province for 2 days, while the number of vehicles crossing the border has plummeted by half to around 150. Trucks shipping watermelons, dragon fruit and longans have dramatically fallen. Bad weather has also hit China. The authorities are keen to expedite trans-border gate shipments. According to the Vietnam Association of Seafood Exporters and Producers, Vietnam's shrimp exports to the United States in 2016 will rise thanks to positive results from the United States' 9th Administrative Review for anti-dumping duties on frozen Vietnamese shrimps. The tariff rate has fallen from 6.37% to 0.91%. The United States has seen growing demand for shrimp, which is likely to be spurred on thanks to the rise of the U.S. dollars. The United States remains Vietnam's largest seafood import market with a turnover of $1.32 billion. We have just reviewed several economic and business highlights from the past week. Up next, we'll talk about the most sensible places to put your money in 2016 in our Crosstalk.
2015 proved turbulent for investors. Oil prices dropped sharply throughout the year, while the US dollars further appreciated, making investment opportunities unpredictable. Nevertheless, money must still be invested for proper returns, and that means we need to know where that money should go in 2016. With this in mind, where are the most sensible places to put your money? We will ask economist Nguyễn Minh Phong a number of questions to get our answer. Here he reviews how he believes the next 12 months will turn out and what investments he thinks are worth a closer look. But first, let's review some investment channels in 2015 in the following. Among traditional investment channels, gold remains a favorite of many Vietnamese people. However, owning gold in recent years has not been without its share of distress. The price of bullion is at a 6-year low, and the downward trend looks to continue. Gold has been removed from the banking system, and banks have been forced to terminate gold mobilization and lending. In 2015, gold price has lost 10% of its value. Needless to say, buyers suffered losses. The foreign exchange market is volatile, but fluctuations are taking place in a narrow range. According to experts, this means the market is stable, though with the market unlikely to make many more breakthroughs, adjustments may be made by the end of the year. In 2015, securities looked to become the goose with the golden eggs as the bullion price slumped and the US dollar was shaky. However, China devalued its yuan, Vietnam raised exchange rates, while the Fed hiked interest rates and stocks were volatile. The VN index rose 2.15%, far lower than expected. The market was hit by a series of shocks from falling oil prices, the yuan's continued fall, and global stock slumps. This year, optimistic investors expect foreign money to leave China's risky stock market and find Vietnam. Compared with countries in the region, Vietnamese stocks are highly attractive. Trước hết xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham dự chương trình của chúng tôi. Câu hỏi đầu tiên dành cho ông là năm qua chứng kiến sự thay đổi của một số những tài sản đầu tư, ví dụ như là vàng, ngoại tệ và chứng khoán. Và theo ông, sự biến đổi đó đến từ đâu ạ? Vâng, ở Việt Nam những cái thị trường như thị trường vàng, thị trường chứng khoán, thị trường bất động sản đều có một cái sự liên hệ với nhau. Tuy nhiên các cái yếu tố tác động đến nó cũng có những yếu tố khác nhau tùy theo từng cái tính chất của từng loại thị trường một. Trước hết chúng ta xem xét về mặt thị trường chứng khoán. Năm 2015 là một cái năm mà Việt Nam khá thành công ở thị trường chứng khoán. Bất chấp cái xu hướng thế giới, ví dụ như là Trung Quốc và các nước châu Á, các thị trường chứng khoán đều giảm từ 10 đến 20%, thì Việt Nam ngược lại tăng trên 5%. Mặc dù tốc độ tăng này chỉ bằng một nửa của năm 2014, nhưng đây là một trong những điểm sáng của thị trường chứng khoán Việt Nam. Cái thứ hai nữa là cái quy mô vốn đều có sự gia tăng, và đặc biệt là chúng ta đã huy động được trên thị trường chứng khoán cỡ khoảng 28% tổng vốn đầu tư xã hội với khoảng 290.000 tỷ đồng. Đây có thể nói là một cái thành công rất lớn. Và cái sự gia tăng này nó tùy thuộc vào mấy cái yếu tố sau đây. Một là do các cái doanh nghiệp Việt Nam đã hoạt động có hiệu quả cao hơn so với năm trước. Bởi vì năm 2015 là một năm mà kinh tế Việt Nam phát triển khá tốt, cho nên các doanh nghiệp cơ bản là thành công. Và đặc biệt là chúng ta có thêm những động lực mới từ cái hoạt động của thị trường chứng khoán, đó là chúng ta tăng cái IPO, những cái doanh nghiệp nhà nước. Cái thứ ba nữa là nó gắn với cái yếu tố liên quan tới các cái gọi là chính sách của kiểm soát về vốn. Ngân hàng nhà nước thì thực hiện một cái biện pháp là khống chế cái lượng tiền cho vay của ngân hàng thương mại đối với thị trường chứng khoán. Và trong khi đó chúng ta lại mở cái phần gọi là room cho nước ngoài. Bằng một cái nghị định, chúng ta đã cho phép là các nhà đầu tư nước ngoài đầu tư không hạn chế, không có hạn chế room vào những cái công ty đại chúng mà không thuộc lĩnh vực có điều kiện. Có thể nói ở đây nó tạo ra một cái dòng vốn nước ngoài đầu tư vào Việt Nam rất tốt. Và nó gắn liền với nó là cái xu hướng mà gia tăng FDI vào Việt Nam. Tóm lại là những cái yếu tố liên quan tới dòng tiền, hoạt động kinh tế cũng như là cái xu hướng của thị trường nước ngoài khiến cho thị trường chứng khoán Việt Nam năm 2015 khá thành công. Còn đối với thị trường vàng thế giới thì có xu hướng giảm. Do đó ở trong nước vàng cũng khá ổn định. Và đặc biệt
là chúng ta lại kiểm soát chống độc quyền, chống buôn bán và kiểm soát rất chặt chẽ những hoạt động mua bán. Cho nên là những cái hoạt động đầu cơ, kể cả những hoạt động mà mua bán tự do cũng bị kiểm soát. Cho nên là có thể nói là trên thị trường khá bình lặng. Và có thể nói là thị trường vào năm 2015 về cơ bản là không hấp dẫn lắm đối với người Việt Nam và cũng không có nhiều lượng tiền đầu tư vào đây. Và cái điều này nó gắn liền với cái đặc điểm của thị trường vàng thế giới. Bởi vì Việt Nam hiện nay hầu hết là phải nhập vàng từ nước ngoài. Đối với thị trường ngoại tệ, năm 2015 cũng là một cái năm mà có thể nói là không có nhiều những cái cơn sóng. Trước hết là cũng giống như thị trường vàng, chúng ta đã thực hiện một cái sự kiểm soát rất chặt chẽ. Thứ hai nữa là chúng ta cũng đã có những cái tuyên bố rất mạnh mẽ và những cái hoạt động can thiệp vào thị trường. Trên là thị trường thị trường ngoại tệ đấy, về cơ bản đã có những sự biến động về tỷ giá, nhưng mà nó vẫn nằm trong cái tầm kiểm soát, nằm trong cái giới hạn lời hứa của ngân hàng nhà nước. Cho nên nó không tạo ra những kỳ vọng đầu cơ và đặc biệt là không tạo ra sự hoảng loạn, nó không tạo ra những cái cơn sốt nóng lạnh quá bất thường. Đây có thể nói là một thành công của thị trường ngoại tệ Việt Nam, đặc biệt trong bối cảnh mà chúng ta phải chịu áp lực của những cái sự biến động khá mạnh của các đồng tiền trên thế giới. Ngay cả đồng đô la thì lên giá, đồng euro thì giảm giá, đồng nhân dân tệ thì giảm rất mạnh. Tất cả nó tạo ra những cái cơn sóng ở trên thế giới. Nhưng vào Việt Nam thì chúng ta đã có những cái tầng nấc, có những cái bước trung gian để giảm bớt những tác động này. Và rõ ràng là ngân hàng nhà nước cũng đã rất linh hoạt trong vấn đề điều chỉnh cả tỷ giá, cả can thiệp vào tỷ giá bằng cách bán ngoại tệ, đồng thời là có những cái tuyên bố và những cái sự minh bạch trong chính sách. Có thể nói năm 2015 là một năm mà chúng ta thành công trong cái việc kiểm soát thị trường ngoại hối. Có vẻ như là những cái tài sản đầu tư chịu nhiều biến động là những tài sản phụ thuộc nhiều vào những yếu tố ngoại, ví dụ như là vàng hay là giá dầu. Vậy ông đánh giá như thế nào về diễn biến của những biến động này trong năm 2016, nhất là khi mà Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed thì đang có thể là sẽ tăng lãi suất và giá dầu thì vẫn đang trên đà giảm xuống ạ? Vâng, nối tiếp những cái thành công, những cái kinh nghiệm và cái xu hướng của năm 2015 cộng với những cái bối cảnh mới, chúng tôi cho rằng là nó sẽ có thêm một số những động thái mới trên các thị trường này. Ví dụ trên thị trường chứng khoán, chúng tôi tin rằng là năm 2016 thị trường Việt Nam vẫn tiếp tục là một trong những điểm sáng, bởi vì nó gắn liền với cái xu hướng chúng ta mở cửa nới room cho nhà đầu tư nước ngoài vào. Thứ hai là chúng ta IPO rất nhiều. Cái tuyên bố mà chúng ta sẽ IPO rồi rút vốn ra khỏi 10 cái tập đoàn nhà nước lớn là một trong những cái cơ hội lớn để thu hút đầu tư cả trong nước cả nước ngoài vào thị trường chứng khoán. Đồng thời chúng ta cũng đưa vào cái nghị định 42 là nghị định về kiểm soát và vận hành cái thị trường phái sinh. Cái thị trường chứng khoán phái sinh khi mà được vận hành tốt nó sẽ tạo ra những hoạt động thanh khoản, mua bán ở trên trường thứ cấp, và sau đó nó sẽ thúc đẩy cái thị trường sơ cấp, và như vậy nó tạo ra một cái tổng thể thị trường chứng khoán sẽ bị mạnh hơn. Cái thứ ba nữa là với cái xu hướng các cái dòng vốn FDI tiếp tục vào Việt Nam thì chắc chắn là đầu tư gián tiếp cũng sẽ vào theo, và nó tạo ra một sự chuyển hóa giữa đầu tư gián tiếp và trực tiếp trên thị trường chứng khoán Việt Nam để nó phù hợp với từng cái điều chỉnh chính sách, từng cái cơ hội đầu tư cũng như là cái mục tiêu đầu tư của các nhà đầu tư. Tóm lại 2016 thị trường chứng khoán Việt Nam sẽ tiếp tục là một điểm sáng, mặc dầu có thể sẽ chịu đựng nhiều hơn những cái biến động của bên ngoài, kể cả từ lãi suất tăng cho tới cái việc mà thị trường chứng khoán của Trung Quốc có thể biến động tiếp. Còn thị trường về ngoại tệ chúng tôi cho rằng là nó sẽ chịu ảnh hưởng lớn của cái chính sách của nhà nước bắt đầu thực hiện từ năm 2016, đó là thực hiện cái chính sách tỷ giá trung tâm. Thay vì trước đây chúng ta thực hiện một chính sách tỷ giá cố định, theo nghĩa tức là tạo ra một cái khung rất dài hạn, cỡ khoảng độ nửa năm, thậm chí một năm, chúng ta giới hạn tỷ giá trong một cái biên độ và cố gắng can thiệp. Thì bắt đầu từ năm 2016 lần đầu tiên chúng ta thực hiện một chính sách tỷ giá linh hoạt rất là uyển chuyển. Nghĩa là hàng ngày ngân hàng nhà nước công bố tỷ giá trung tâm, nó dựa trên 8 cái đồng tiền tham chiếu của nước ngoài, cộng với cái cân đối trên thị trường liên ngân hàng, cộng với cái cân đối ngoại hối và các mục tiêu quản lý khác. Đồng thời hàng tuần chúng ta cũng đưa ra một cái tỷ giá chéo. Tất cả những điều đó nó khiến cho tỷ giá biến động rất là linh hoạt trong ngày, không có những cái lời hứa, không có những cái kỳ vọng về tỷ giá. Vì thế mà các hoạt động đầu cơ chắc chắn là rất là khó. Cái thứ hai nữa là chúng ta vẫn tiếp tục thực hiện quản lý chặt chẽ trên thị trường, trên những hoạt động mà gọi là mua bán ào ạt, mua bán trái phép, mua bán không được phép là được kiểm soát rất chặt. Và vì thế nó sẽ chắc chắn chúng tôi tin rằng là thị trường ngoại tệ năm nay là có đặc điểm chung là tỷ giá biến động linh hoạt, nhưng không có những cơn sóng lớn trên thị trường. Và đặc biệt những hoạt động đầu cơ kể cả trong nước và quốc tế sẽ không tồn tại. Còn đối với thị trường vàng thì chúng tôi tin rằng nó sẽ tiếp tục phụ thuộc vào thế giới, đặc biệt là xu hướng giá dầu của năm 2016 cơ bản là đi ngang, có thể lên một chút, nhưng
vàng vẫn chưa phải là một cái thị trường, là một cái sân chơi của các nhà đầu tư lớn quốc tế, cho nên là vàng ở trong nước mà vẫn có độ chênh lớn với nước ngoài. Thế vì thế mà kể cả hai xu hướng thứ nhất là chúng ta vẫn còn một khoảng trống để có thể điều chỉnh vàng so với thế giới. Thứ hai nữa là vàng chưa phải là sân lựa chọn của các nhà đầu tư lớn trên thế giới, cho nên là đối với Việt Nam cũng như vậy. Vàng 2016 sẽ không phải là một sân chơi mang tính chất gọi là để đầu cơ, cũng như không phải là một cái gọi là sân mang lại nhiều lợi nhuận. Và giá trên thị trường này chúng tôi cho rằng là cũng sẽ khá ổn định so với năm 2015. It is worth remembering that while the gold and dollar markets are losing appeal, savings and real estate are attractive again. Real estate is drawing more FDI inflows, and the market is showing signs of recovery. According to the General Statistics Office, in the first 2 months of 2015, the real estate sector attracted $111.4 million in foreign investment, accounting for 9.3% of total foreign investment in Vietnam. Real estate brought in the second most FDI among business sectors. Low interest rates have also encouraged investors to disburse earlier, and the use of leverage contains less risk. Real estate is an investment channel for cash-profuse, patient investors, as trends and profits are seen only after 3 to 5 years. So với những năm trước thì cái phần cao cấp chỉ chiếm được khoảng 10 đến 15%, nhưng mà năm 2015 thì cái như là cái phân khúc cao cấp nó tăng lên chiếm doanh số khoảng trên 50%. Thì đấy cũng là một cái tín hiệu rất là tốt. Chúng tôi cũng nghĩ rằng đây nó là một cái điều tất yếu thôi, bởi vì hiện tại cái nền kinh tế của chúng ta GDP năm vừa rồi được phát triển rất là tốt. Ngoài ra thì các cái chính sách hỗ trợ của nhà nước cũng đã thúc đẩy người dân có cái quyết định mua hàng một cách nhanh chóng hơn và tháo gỡ được cái giải pháp về tài chính cho họ. Meanwhile, savings remain a good investment channel, seeing only small changes in 2015. After the Fed raised its interest rate, central banks around the world responded accordingly by either increasing respective rates or devaluing domestic currencies against the dollar. Starting from mid-2015, some banks raised interest rates for long-term deposits. For 2016, savings will likely be favored as interest rates are expected to hold. According to experts, savings will be the safest channel at a time when in other investments are not without risk. At present, 12-month deposits are being offered at a rate of 7% per annum. At this return, deposits are the best bet of 2015 relative to stocks, dollars, and gold. Từ đầu năm 2015 thì nhiều người đã đánh giá rằng bất động sản và tiền gửi tiết kiệm sẽ là những kênh đầu tư an toàn. Sau một năm thì ông nhận định như thế nào về những đánh giá trên? Chúng tôi cho rằng là nhận định này vẫn tiếp tục đúng đến năm 2016. Trước hết chúng ta nói về mặt gửi tiền tiết kiệm. Năm 2015 đó, chúng ta thấy xuất hiện một cái xu hướng là nửa đầu năm thì lãi suất đi xuống một chút. Và do đó người dân hơi băn khoăn. Đặc biệt khi ngân hàng nhà nước thực hiện cái việc mà đưa lãi suất tiền gửi đô la bằng không. Và thậm chí còn dọa đánh phí. Cho nên là cái dòng tiền gọi là chuyển hóa từ đô la sang tiền Việt khá là mạnh. Và điều này giúp cho ngân hàng nhà nước giảm thiểu cái động tác phải bán ngoại tệ ra, can thiệp vào thị trường. Cũng như là để người dân yên tâm gửi tiền và thậm chí tăng cái lượng gửi tiền vào ngân hàng bằng tiền Việt. Do đó nó tạo ra được một cái lượng thanh khoản, một cái lượng huy động vốn rất tốt. Và đến dịp cuối năm và đến tận quý 1 này của năm 2016, chúng ta thấy rằng cái xu hướng tăng dần cái lãi suất huy động đang đậm dần, và điều này nó sẽ tiếp tục khuyến khích người dân hoặc là tiếp tục gửi tiền Việt vào, hoặc là chuyển từ cái đô la sang tiền Việt, và rõ ràng nó giúp cho cái phần tiền gửi tiết kiệm nó sẽ tạo ra một kênh đầu tư rất an toàn. Hơn nữa chúng ta so sánh với lạm phát năm 2015 nếu mà lạm phát cơ bản chỉ có 2,1%, còn nếu mà CPI tức là cái trung bình 12 tháng thì chỉ có 0,8 mấy %, nghĩa là nó thấp hơn 1% và càng thấp hơn 5 đến 7% của cái tiền gửi tiết kiệm. Trên rõ ràng là gửi tiết kiệm vẫn tiếp tục là một cái kênh an toàn kể cả 2015 và kể cả 2016 này. Còn đối với thị trường bất động sản, chúng tôi rằng là 2016 cũng tiếp tục là một cái kênh mà hấp dẫn đối với nhà đầu tư cho cả hai dạng nhà đầu tư nhỏ lẻ, tiền ít đầu tư vào phân khúc nhà ở xã hội, cũng như các nhà đầu tư lớn đầu tư vào phân khúc nhà ở trung cấp, cao cấp. Năm 2015 chúng ta đã chứng kiến có nhà đầu tư mua một lúc cả một cái sàn mấy chục căn hộ trị giá hàng gần trăm tỷ.
thì năm nay chúng tôi cho rằng là xu hướng này vẫn có thể tiếp tục. Bởi vì trong một cái bối cảnh là thị trường bất động sản của Việt Nam đã bắt đầu ấm dần từ năm 2014, đậm vào năm 2015 và 2016 sẽ tiếp tục ấm hơn nữa. Thì tất cả nó sẽ tạo ra một cái xu hướng lên dần của cái giá bất động sản. Đồng thời là cái nhu cầu đầu tư FDI vào nhiều. Và do đó cái nhu cầu thuê văn phòng, nhà ở gia tăng. Và đồng thời là thu nhập của người dân cũng đã có sự cải thiện. Chưa kể là tiền đô la gửi bằng không đấy, cho nên người ta sẽ chuyển cái phần tiền gửi đô la đó sang nhà ở để kinh doanh. Và như vậy tóm lại thị trường bất động sản năm 2016 sẽ nhận được thêm rất nhiều các xung lực tích cực cho tất cả các phân khúc, đặc biệt là phân khúc nhà ở trung cấp và nhà ở thương mại cho thuê được ngay. Vậy thì liệu đây có phải là kết quả của nhiều những cái chính sách điều hành vĩ mô về kinh tế? Lấy ví dụ như là trong tiền gửi thì là do các chính sách đã giữ được, kiềm chế được lạm phát này, hay là trong bất động sản thì là các cái quy định ngân hàng giúp bảo lãnh người mua nhà, hay là luật kinh doanh bất động sản hay là luật nhà ở vừa được ban hành vào tháng 7 năm vừa rồi. Thì theo ông đây có phải là những cái điều kiện tiên quyết giúp ổn định cái thị trường này hay không? Chắc chắn đó là những yếu tố rất quan trọng. Thị trường có cái chu kỳ riêng của họ. Và khi mà hết cái giai đoạn thoái trào thì nó sẽ phục hồi theo cái quy luật của thị trường. Tuy nhiên, tác động vào cái xu hướng này phải kể đến những vai trò rất lớn của nhà nước, bao gồm cả chính sách tiền tệ, bao gồm cả chính sách về bất động sản. Trước hết về chính sách tiền tệ, chúng ta đã có một loạt những cái chính sách rất quan trọng để nó hỗ trợ vào thị trường bất động sản, cũng như là kiểm soát cái dòng tiền vào thị trường ngoại hối, thị trường vàng. Một là chúng ta như đã nói đó, là giảm thiểu cái lãi suất gửi bằng ngoại tệ. Do đó là kích đẩy cái dòng tiền vào đầu tư, vào tiêu dùng, vào bất động sản, cũng như là vào gửi tiết kiệm tiền Việt. Đây như một trong chính sách quan trọng. Thứ hai là chúng ta thực hiện cái việc kiểm soát cái dòng cho vay theo kiểu đầu cơ. Nghĩa là các ngân hàng thương mại không được phép cho vay quá mức 5% vốn điều lệ, 60% cái vốn gửi ngắn hạn vào thị trường chứng khoán. Điều này nó sẽ giúp giảm thiểu các hoạt động đầu cơ mang tính chất gọi là rủi ro như chứng khoán để nó chuyển sang đầu tư dài hạn và bất động sản. Cái thứ ba nữa là các cái gói hỗ trợ tín dụng vẫn tiếp tục, và đặc biệt là cái niềm tin của người dân, của người tiêu dùng đối với bất động sản đã tăng lên, do là cái trách nhiệm, cái chữ tín của nhà đầu tư khi cung cấp mặt hàng ra đã tốt hơn. Ngoài ra chúng ta đã thực hiện cái chính sách gọi là giải kiểm soát cái thị trường bất động sản. Việt kiều thì không hạn chế số lượng các bất động sản sở hữu và đầu tư, thậm chí họ được chuyển nhượng những dự án. Các nhà đầu tư nước ngoài cũng như vậy. Mỗi một thể nhân, mỗi một pháp nhân được sở hữu một cái đơn vị bất động sản và được một cái giới hạn khá lớn trên một cái diện tích cũng như là trong một cái chung cư. Tất cả những điều đó cho thấy là cái sự tự do hóa đã cao lên rất nhiều. Đồng thời môi trường đầu tư cũng được cải thiện rất là mạnh mẽ, khiến cho tất cả những cái hoạt động cả về mặt cơ hội đầu tư, thủ tục đầu tư, rồi cái niềm tin đầu tư, kể cả lãi suất đầu tư cũng tăng lên, và tất cả nó giúp tạo xung lực tổng hợp để mà kích đẩy thị trường bất động sản, cũng như là đưa cái dòng tiền vào thị trường vàng ngoại hối một cách nó đúng mức, có kiểm soát và theo cái mục tiêu mà chúng ta đặt ra. Tất cả nó tạo ra những cái điểm nhấn, điểm sáng như chúng ta vừa nói. Những cái sản phẩm mới giống như sản phẩm phái sinh và những cái thay đổi chính sách sẽ ảnh hưởng tích cực đến thị trường trong năm 2016. The buyers, do need to be careful what they're investing into and what their long-term, investment motivations are. Nếu mà cái chỉ vào cái phân khúc cao cấp hoặc là đầu tư thì có thể nền kinh tế tốt thì cái nhu cầu gia tăng, nhưng mà cái lúc mà thị trường suy giảm thì sẽ rất là khó khăn. Don't put all your eggs in one basket. This is perhaps the easiest way to explain diversification. While no single portfolio management style is considered standard, most investors concentrate on a few key assets and fill out their book with a number of others. It is worth noting that there are other investment channels apart from savings or real estate. By leaving some room for holdings such as securities and derivatives, investors can diversify to reduce risk. However, how investors build their portfolio depends largely upon their love or aversion to risk. Với những nhà đầu tư có nguồn tài chính dồi dào thì họ có khả năng là chọn các kênh khác nhau để đầu tư. Vậy thì đâu là những tiêu chí mà các nhà đầu tư này cần quan tâm để có thể đa dạng hóa cũng như là giảm thiểu rủi ro thưa ông? Vâng, mỗi một nhà đầu tư đều có những cái kinh nghiệm và có những nguyên tắc của mình. Nhưng về mặt tổng thể thị trường thì nó có một số nguyên tắc rất lớn. Nguyên tắc thứ nhất là tránh bỏ trứng vào một giỏ. Chắc chắn là phải đầu tư đa dạng hóa các kênh, thậm chí trong một kênh bất động sản cũng không đầu tư vào một khu nhà, mà nên đầu tư vào các block khác nhau
các vị trí khác nhau, các dạng sản phẩm khác nhau để nó tạo ra một cái sự đa dạng trong vấn đề nắm bắt thị trường và giảm thiểu rủi ro. Cái thứ hai ấy, là một cái nguyên tắc cũng rất quan trọng nữa là càng lợi nhuận cao thì càng rủi ro lớn. Và người ta gọi có một câu phương ngôn ấy, là miếng format cho không chỉ có thể trên bẫy đầu chuột. Nghĩa là anh không được ảo tưởng cực đoan khi đuổi theo một cái lợi nhuận quá cao, đặc biệt trong một bối cảnh quá dễ dàng. Thế rất dễ gắn liền với những cái tình trạng rủi ro chính sách, rủi ro về mặt lừa đảo hoặc là những rủi ro thị trường rất cao. Cái thứ ba nữa là cần phải cập nhật. Bởi vì trong bối cảnh thị trường hiện đại mà phẳng như hiện nay ấy, thông tin rộng như hiện nay và tự do hóa như hiện nay ấy, thì các cơ hội biến chuyển rất nhanh. Anh phải là người đi đầu và chuyển cũng rất nhanh để mà không là người đi theo, không chạy theo đám đông, không phải là cái người mà là nạn nhân của chính mình trong vấn đề mà đưa ra các quyết định cũng như là lắng nghe những ý kiến một cách nó gọi là hết sức tự phát. Nói cách khác ấy, là sự chủ động và phân tích thông tin, khả năng phân tích dự báo là rất quan trọng. Và cái thứ tư ấy, đồng tiền phải là của mình. Vay huy động vốn để mà đầu tư theo kiểu rủi ro là hoàn toàn là nguy hiểm, đặc biệt trong bối cảnh mà lãi suất đang lên như thế này. Thì đấy là 4 nguyên tắc chúng cho rằng là rất là cơ bản để mà các nhà đầu tư nắm bắt, từ đó mà có những sự điều chỉnh thích hợp. Và cuối cùng chúng tôi cho rằng là năm 2016 và trong tháng tới đây chắc chắn sẽ xuất hiện nhiều cơ hội mới nữa. Nó gắn liền với cái việc Việt Nam tham gia hội nhập, gắn liền với những cái quá trình tái cơ cấu của thế giới. Vì thế sẽ xuất hiện những cái hình thức đầu tư mới rất hấp dẫn và đồng thời nó cũng giảm thiểu, thậm chí là mất đi những cơ hội đầu tư cũ, truyền thống. Cho nên nhà đầu tư cũng phải hết sức năng động để mà chủ động nắm bắt cái mới và chủ động từ bỏ cái cũ khi đã mất lợi thế. Vậy thì thưa ông, nếu như ông có khoảng 100.000 đô la Mỹ hay là hơn 2 tỷ đồng Việt Nam, ông sẽ đầu tư vào kênh nào ạ? Vâng, đây là một câu hỏi thú vị và chúng tôi tin ra là cũng nhiều người Việt Nam có cái nhu cầu này với một cái mức tầm như vậy. Chúng tôi cho rằng là theo nguyên tắc trên ấy, thì nếu là cá nhân tôi sẽ đầu tư vào 3 kênh. Thứ nhất ấy, chúng tôi sẽ dùng khoảng trên dưới 1 tỷ, từ 1 tỷ đến khoảng 1,3 tỷ để mua một cái căn hộ gọi là chung cư mini hoặc là dạng gọi là chung cư thương mại vừa phải đấy để cho thuê. Thì như vậy chúng ta sẽ thu được khoảng độ từ 4 đến 5 triệu, thậm chí cao hơn một chút nếu mà ở vị trí tốt. Và nó tương đương với cái mức lãi suất tiền gửi khoảng 6% một tháng. Trong khi chúng ta lại vừa có cái thu nhập từ tiền cho thuê, lại kỳ vọng và cái lãi suất bất động sản sẽ lên. Như vậy đây là một trong những kênh đầu tư chúng tôi cho là chủ đạo nhất. Thứ hai nữa là sẽ dành trong phần còn lại sẽ dành khoảng 1/2 đến 1/3 để mua vàng như là một khoản đầu tư tài chính đảm bảo an toàn trong lâu dài. Còn lại chúng tôi gửi tiết kiệm. Thì như vậy là sẽ có cái sự đa dạng trong đầu tư và kênh nào cũng sẽ có những cái lợi thế tiềm năng. Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn ông rất nhiều vì những chia sẻ và những phân tích mà ông dành cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. With so many imponderables in 2016, it is clear that investments must be chosen with care. With such little value being offered in equity and fixed income markets, the challenge is finding the right combination of assets to see a decent return over the coming year. Diversification is important in just about any environment, and now even more so in finance. And that wraps up this episode of Bizlline. Thank you very much for being with us. You can always rewatch our program on vtv4.vn or youtube.com/vtv4go. From our team here in Hanoi, until next time.